thẳng là villa 12 km. Anh đi Đức Hòa hả? Củ Chi xong dọc cỏ. Đi thẳng là Củ Chi. Đi Củ Chi hả? Đi đường Củ Chi hả? Phải không? Không biết. Không biết. Không biết, phải lấy giấy ra xem đó. Hỏi người ta. Giờ hỏi sao? Hỏi đi Trảng Bàng á. Trảng Bàng. Trảng Bàng. Trảng Bàng quá rồi. Đi hỏi cái người ở ngoài đường. Đi lên trên. Hỏi người kia Đi thì hỏi cái. Đi về Trảng Bàng, đi đường nào gì? Đi thẳng luôn hả gì? Dạ, cảm ơn gì. Đi thẳng luôn. Đi thẳng luôn, đi ra đường Củ Chi á. Thế là mình ở đâu đây? Ở đây là đang ở xã Hòa Khánh Đông, ấp Bình Lợi, xã Hòa Khánh Đông, ở ấp Bình Lợi. Là mình đi thẳng theo bản đồ chỉ đường Củ Chi á. Hiện tại đang ở Đức Hòa, Long An.
thì tỉnh Long An.